Tao đã quyết định rồi, kể từ bây giờ tao không còn liên quan gì tới rượu bia nữa. Từ bây giờ tao sẽ bỏ nhậu. Trời đất ơi, tự nhiên mày bỏ rượu bia là sao? Đừng có bỏ. Tao định rủ mày nhậu mà bây giờ mày nói bỏ nhậu rồi tao biết rủ ai nhậu bây giờ. Xin lỗi, kể từ bây giờ thằng này chết rồi. Không lẽ mày quên như lần anh em mình nhậu xong đi massage gội đầu hay sao? Xin lỗi. Còn đâu những ngày tháng thứ bảy cùng anh em? Thứ bảy nữa anh em ơi. Tao đã quyết định kỹ rồi. Khoan, dừng lại. Mày còn nhớ những ngày tháng anh em mình một lít rượu với một con cá lóc mà nhậu tới không? Tất cả chỉ là dĩ vãng mà thôi. Tôi bây giờ không còn là tôi của lúc xưa nữa. Bỏ tay tôi ra đi bạn, coi như chúng mình chưa từng quen biết. Sao mày có thể nỡ nào quên nhanh như vậy được? Đâu phải nói bỏ là bỏ được đâu. Một khi tao đã quyết định rồi thì tao không còn vương vấn gì một ly bia một ly rượu nữa. Nay tao viết cái bản cam kết này chứng nhận rằng tao sẽ bỏ nhậu. Tạm biệt.